Thanks for coming this morning. Some of you, we've seen each other before. Some of you, I think, there are new faces. Anyway, thanks for coming. We will discuss about Spain, Spanish language, and Spanish universities today. Cảm ơn mọi người đã đến buổi gặp mặt hôm nay. Hôm nay chúng ta sẽ ở đây và nói chuyện về du học Tây Ban Nha, về cuộc sống cũng như là con người cũng như là các cái chương trình học của Tây Ban Nha. My name is Leo. He is Luke. We work in GC. I am the director of GC in Vietnam, and we promote Spanish language, Spanish culture, and Spanish education in Vietnam. Đây là anh Leo, giám đốc của GIC tại Việt Nam. Thì hôm nay sẽ giới thiệu về cả cuộc sống cũng như văn hóa cũng như con người cũng như đất nước Tây Ban Nha. Well, to start with, I would like to ask you first, because the presentation is going to be quite short. Yeah, I'm not going to give you much information, but I want you to ask me questions later. Okay? That's the first thing. We're going to talk for maybe 25, 30 minutes, and then you can ask me many, many questions. Thì anh Leo sẽ giới thiệu qua về tất cả những cái thông tin chung nhất, và sau đó thì mọi người có thể hỏi những cái câu hỏi mà mọi người còn đã thắc mắc của mình. So first, I would like to know who can speak English here. Ai có thể nói được tiếng Anh ở trong lớp, trong phòng này nhé. No, Vietnamese. Okay. You can speak some Spanish here. Ai đã học tiếng Tây Ban Nha rồi? Đang học. I đang học 2, nào? 3, 4, 6. Okay, fine. So now that you are studying Spanish, and for the people who are new, what do you know about Spain? What can you tell me? Tell me things that you know about Spain. Mọi người biết gì về Tây Ban Nha? Cái gì? Em là tiếng Việt đúng không anh? Được em. Dạ, Tây Ban Nha thì đầu tiên là một đất nước xinh đẹp ạ. Thứ hai là Tây Ban Nha có những đội bóng hàng đầu của thế giới ạ. Và Tây Ban Nha, ngôn ngữ của Tây Ban Nha cũng là từ tiếng một trong những từ tiếng được sử dụng nhiều nhất trên thế giới ạ. Sorry? Okay. Yes. Oh, thank you. Yes. More things about Spain. We have language, we have football. Sorry? Okay. Yeah. Good. That's true. What else? Food, music. Mọi người biết gì âm nhạc? Hả? Flamenco. Yeah, we have dancer there. Guitar. Oh, good. Yeah, music, very good. That's the Spanish guitar. And Spain is also very popular because of tourism. Thì ở Tây Ban Nha còn nổi tiếng về du lịch, nhiều bãi biển đấy. Our clothes. Về nhãn hiệu thời trang, mọi người biết không? Which brands do you know from Có Spain? biết nhãn hiệu thời trang nào của Tây Ban Nha không? One brand very popular in Vietnam, very expensive. Người biết không, nhãn hiệu đấy có ở Việt Nam, rất là nổi tiếng ở Việt Nam. No sé. Mango. You know mango? Mango. Yeah, mango is Spanish. Zara. Zara. Yeah. Đúng rồi, Tây Ban Nha. We don't have Zara in Hanoi now, but we have Zara in Ho Chi Minh City. Okay, good. So apart from the culture of Spain and many things that we've seen, we will see some ideas about why choosing Spain to go and study there. Bây giờ anh ấy sẽ nói về tại sao mình lại chọn du học Tây Ban Nha. The first reason is because the tuition fees are really low. They are supported by the Spanish government. That is why it's like a kind of scholarship. Cái chi phí học tập rất là thấp, và bởi vì đã được hỗ trợ của chính phủ Tây Ban Nha. Second one, because the quality of education is really high. Và cái chương trình học của Tây Ban Nha thì được chấp nhận và có chất lượng rất là tốt. Third, because when you get your bachelor's or your master's in Spain, you can keep your studies in the European Union, or your diploma is official in the whole European Union.
Thì bằng cấp học ở Tây Ban Nha thì được chấp nhận trên toàn châu Âu, và khi mà bạn học xong chương trình cử nhân ở Tây Ban Nha để nộp hồ sơ đại học thạc sĩ tại tất cả các trường ở trong châu Âu. Also, because Spanish language, as our friend said, is the second international language. The first international language is English, and the second international language is Spanish. By number of speakers, Chinese is the most popular language by number of speakers, and then it will come English and Spanish. But Chinese, they only speak Chinese in China, so that is why English is the international language and Spanish is the second international language. Thì ngôn ngữ quốc tế mà phổ biến nhất bây giờ là tiếng Anh, và sau đó thì sẽ là tiếng Tây Ban Nha, là ngôn ngữ thứ hai. And the last reason is because of the culture. The culture of Spain is quite similar to the culture in Vietnam, in the sense that Spain is a hot country in Europe. So it's not like Germany, it's not like France, it's not like the UK, where it's always raining and it's cold, so people are always at home. In Spain, we like to go out a lot. We're always in the street, like in Vietnam. We have lunch in the street, we have dinner in the street, we meet friends, have beers in the street. That is why it's much more easy to make friends. Thì khí hậu và văn hóa của Tây Ban Nha cũng khá là tương đồng với Việt Nam. Họ thích hướng ngoại hơn và thích là đi ra ngoài và gặp gỡ bạn bè, như là có uống bia và ăn uống ở ngoài. Where can you speak? Where can you speak Spanish? Well, Spanish is the official language of Spain, okay, in dark red here, but also is the official language of 19 more countries. Đó thì ngôn ngữ những vùng màu đỏ là những nơi mà sử dụng tiếng Tây Ban Nha, những vùng màu đỏ đậm như các nước châu Mỹ Latin đây thì hầu hết là sẽ nói tiếng Tây Ban Nha. Can you tell me more countries where Spanish is the official language? Bạn có thể nói cho anh biết là nước nào mà sử dụng tiếng Tây Ban Nha ngôn ngữ chính thức không? Argentina, Argentina, Colombia, Mexico, Cuba, Chile, many. 20 countries in the world has Spanish as the official language. 21 quốc gia là sử dụng tiếng Tây Ban Nha là ngôn ngữ chính thức của đất nước. Then we have Brazil, where Spanish is not the official language. The official language of Brazil is Portuguese, but the second language of Brazil is Spanish. They must study Spanish in high school. Đó thì ở Brazil thì họ chủ yếu nói tiếng Bồ Đào Nha, nhưng mà Tây Ban Nha là tiếng ngôn ngữ thứ hai. And why we have also US in red? Because in the US there are 40 million Spanish speakers. It's the second language of the US. Đó thì có 4 triệu người ở nước Mỹ họ nói tiếng Tây Ban Nha, cũng là một ngôn ngữ chính thức ở nước Mỹ. And in Asia Spanish is not very popular, but in which country there is a significant Spanish population, Spanish speaking population? Ở châu Á thì có nước nào mà đã từng nói và từng sử dụng tiếng Tây Ban Nha? I will give you a present if you give me the right answer. Sẽ có phần quà cho một bạn nếu mà bạn ấy đoán đúng nước nào ở châu Á mà đã từng sử dụng tiếng Tây Ban Nha. Và Không phải Việt Nam. No. Which country in Asia is very close gần Vietnam? Nước nào gần đây có bộ US? Philippines. Yeah, exactly. Very good. It's Philippines, because Philippines, it was a colony of Spain many years ago, so there are like half a million Spanish speakers. Philippines hồi xưa là thuộc địa của Tây Ban Nha, nên là họ có nói tiếng Tây Ban Nha xưa. And which one is the country with the largest number of Spanish speakers? I will give you the second present if you answer the question. Which one is the country with the largest Spanish-speaking population? Nước nào mà có lượng người nói tiếng Tây Ban Nha đông nhất thế giới? It's not Spain. Tây Ban Nha.
đoán. Đây những cái nước. No, it's not Argentina. Mexico. Who said? It's Mexico. 1 million Spanish speakers in Mexico. Sorry, 100 million. 100 triệu. You know these people here? Người biết là những nhân vật thế này không ạ? All of them? All of them. Obama, Shakira, Messi. Wow, wow, very good. Where are they from? Where is Obama from? American, Colombia, Argentina, Spain. Yeah, very good. Yeah, and they all speak Spanish. Obama is not very fluent in Spanish, but he can speak some. Okay? Good. So, because of the importance of Spanish language, the universities in Spain, they mostly offer programs in Spanish. Đấy, vì sự quan trọng của tiếng Tây Ban Nha, vậy nên là các cái trường đại học ở Tây Ban Nha họ đều có các khóa tiếng Tây Ban Nha cho học sinh quốc tế. This means that when you go to Spain, mostly for bachelors, in public universities, you should take first the language course before enrolling in bachelors. Vậy nên là khi mà các bạn đi học ở các trường công lập ở bên Tây Ban Nha thì thường học sinh sẽ phải học khóa tiếng Tây Ban Nha trước khi mà vào học khóa chính thức. In Spain, we can find programs in English, but mostly in private universities. Ở bên Tây Ban Nha thì cũng có các cái chương trình học bằng tiếng Anh nhưng mà hầu hết sẽ ở các trường quốc tế, các trường tư. And private universities are not supported by the government. That is why tuition fees are much more expensive than public universities, around $10,000 per year. Đó thì vì lý do là trường tư nên là chính phủ sẽ không hỗ trợ các cái chi phí học tập ở trường, nên là chi phí học tập thường sẽ đắt hơn các trường công, tầm khoảng 10.000 euro trong một năm học. However, as I told you, public universities, they are supported by the Spanish government for bachelors and masters, and then the universities, before the bachelors and masters, they offer the language course. Vậy nên là những cái trường mà công lập thì được hỗ trợ bởi chính phủ nên là học phí thạc sĩ và cử nhân sẽ rẻ hơn và chất lượng cũng thường sẽ tốt hơn. So, how long the language course take place? Well, they usually take place. They usually last for 600, 700 hours. Yes, so there are two main intakes in Spain for the language course. Usually the intakes they are in September, October, or in January, February. Về khóa học tiếng tại các trường thì thường các khóa học tiếng sẽ từ 600 đến 700 giờ học và có 2 kỳ nhập học chính trong năm, đó là kỳ tháng 10 và tháng 1. So you can ask me, Leo, but just with 700 hours, is that enough for me to learn Spanish? Well, it depends. Nếu mà bạn có thắc mắc là liệu 700 giờ học có đủ để mình có đủ khả năng tiếng để học không, thì cái đấy anh trả lời là sẽ là tùy thuộc vào khả năng. Probably if you take 600-hour course in Vietnam, you will not get enough level to follow a bachelor's in Spain. But if you take 600 hours in Spain, you are in the culture, you are in the country where they speak Spanish. Okay, so in Vietnam, when you take your course and you get out of the classroom, you are in Vietnam, you keep talking in Vietnamese. But in Spain, when you finish your class of Spanish and you go outside the class, you're in Spain, you do the shopping in Spanish, you make friends in Spanish, you do your everyday life in Spanish, so you learn much faster. Đó thì nếu mà giả sử trường hợp mà mình học 600 giờ ở Việt Nam thì có thể là bạn không thể đạt được cái trình độ tiếng Tây Ban Nha để đi học. Nhưng với 600 giờ đấy bạn học ở bên Tây Ban Nha thì nó lại khác. Vì trong thời gian đấy thì ngoài giờ học ở trong lớp thì bạn vẫn sử dụng cái tiếng Tây Ban Nha để trong cuộc sống hàng ngày, vẫn giao tiếp với mọi người, vẫn đi chợ, vẫn nói chuyện với giáo viên, vẫn nói chuyện với bạn bè quốc tế bằng tiếng Tây Ban Nha, nên là nó sẽ có sự khác biệt. Đấy. So the level of Spanish that you must get in order to follow bachelor's or master's in Spain is B2, which is equivalent as 5.5, 6 of IELTS. Đó, thì mức đầu vào của các chương trình cử nhân ở Tây Ban Nha là B2 theo tiêu chuẩn châu Âu và nó tương đương với cả IELTS là 5.5, 6.0. So if we check at the courses offered by the universities, we will see that there are different universities with different length, different number of hours, and different fees. Đó, thì ở các trường khác nhau thì sẽ có số lượng giờ khác nhau và sẽ có các mức giá khác
khác nhau, chi phí Ờ. khác nhau. The fees, these fees for the language course, they are not supported by the government. The government of Spain, they only support a fee for bachelor's or master's, not for the language course. That is why sometimes the language course is more expensive than bachelor's or master's. Đó thì những cái chương trình học tiếng Tây Ban Nha này thì không được hỗ trợ bởi chính phủ Tây Ban Nha, nên thường các cái chi phí này sẽ đắt hơn các cái chi phí học khóa chính thức của tại trường đại học. The cheapest course is Zaragoza here, which is 2,000 euro. Okay, and the most expensive course is Barcelona, which is 8,000 euro. You can ask me, well, why this difference in fees? No, because one course is very cheap and the other course is very expensive. And then we have some average courses, 3,000, 4,000. Well, it depends obviously on the quality of the courses. There are courses which are better than others. Đó thì ở đây có cái trường với mức chi phí thấp như khoảng 2.000 ở Zaragoza và cao nhất ở Barcelona, và một số trường khác tầm 3-4.000 euro. Thì sự khác biệt ở đây chính là các cái, thứ nhất là về cái vùng địa lý. Ở Barcelona thì thường là vùng trung tâm thì sẽ đắt hơn rồi, và thứ hai là về chất lượng học ở các cái trường đại học lớn thì bao giờ cũng tốt hơn. So this is simple. We have many students in Zaragoza. We have, for example, many students in Coruña. But Coruña students, when they finish the language course, they succeed and they go to bachelor's. But some of the students in Zaragoza, they fail the Spanish course in Zaragoza and they need to take Spanish course one more year. So in the end, the course is cheap, but they need to study longer. Thì có nhiều bạn học ở Zaragoza cũng như là học Corona, thì nhiều bạn học xong ở Corona có thể đủ khả năng và hoàn thành được cái khóa học tiếng để vào chương trình chính thức. Nhưng nhiều bạn ở Zaragoza sau khi học xong thì lại không đủ cái khả năng để vào học chính thức, lại phải học tiếp thêm một khóa nữa. Vậy nên là rẻ hơn nhưng mà thực ra lại mất nhiều thời gian hơn. And then we have the list of the universities here. Some of them, they might be popular to you, like Barcelona, and some other you have never heard about them. So I will show you in a map where these universities are. Here we have Complutense, Alcalá, and Carlos III. This is Madrid. Here, the capital city of Spain. Đó thì đây là các cái bản đồ của các cái trường đại học ở bên Tây Ban Nha. Thì có trường Complutense ở Madrid, đây Madrid ở thành phố chính giữa. We have Barcelona here on the coast. Đấy, Barcelona thì bên tay phải và sát bờ biển. And we have Zaragoza here. Ra cái trường có chi phí học rẻ nhất. The south of Spain, Sevilla, Almería. Ở phía nam thì có các trường Almeria và cả Sevilla. And then the north we have Coruña, León, or Salamanca. Ở kia là những cái trường phía bắc. Trường. So how is Spain? Well, Spain is very similar to Vietnam in the sense that the north of Spain is like Sapa and the south of Spain is like Ho Chi Minh City. So this is very, well, not very, but it's quite cold area like Sapa. This is very hot area like Ho Chi Minh. Đó thì ở Tây Ban Nha giống ở Việt Nam là phía bắc sẽ thường là sẽ lạnh hơn và phía nam sẽ nhiều nắng và nóng hơn. And then we will have Madrid here, which is the capital city, so the government is here. And then we have Barcelona, which is like more the economic city, like Ho Chi Minh City. Đó thì ở Madrid thì thường là thủ phủ chính trị, còn ở Barcelona sẽ là thủ phủ kinh tế. Now I will give you some information about the programs for masters and bachelors in public universities. Và bây giờ là chương trình cử nhân với thạc sĩ ở trường đại học. Bachelors in Spain, there are 4 years, most of bachelors. Apart from medicine and architecture, which are 6 years, the rest of bachelors are always 4 years. Và các cái chương trình cử nhân thì hầu hết là 4 năm, nhưng mà trừ các chương trình mà kỹ thuật và bác sĩ thì sẽ là 6 năm. Ngành y sẽ là 6 năm. Masters, 1 year. Và ngành thạc sĩ sẽ là 1 năm. Most of them. So if you take the language course first and then the program, in this case, you will spend in Spain 5 years. And if you take masters, you would spend in Spain 2 years. Đó thì nếu mà mình học cả khóa tiếng và các cái chương trình chính thì cử nhân sẽ tầm 5 năm và thạc sĩ tầm khoảng 2 năm. Now I have good news for you, because in Spain we have 7 in public universities with no entrance exam for Vietnamese students.
in most of universities in Spain, Vietnamese students, they need to take entrance exam in Spanish language, but we have 7 universities with no entrance exam. You just go to the bachelor's you want. Thì chương trình cử nhân ở các trường đại học công lập thì thường sẽ phải thi đầu vào như ở Việt Nam, nhưng mà rất là may mắn ở bên Tây Ban Nha có 7 trường công lập thì mình không phải thi đầu vào. Can we see the map again? So the 7 universities with no entrance exam are in this region here. This happens because province in Spain, it's like United States or Germany. Okay, so provinces in Spain, they are very independent and they can arrange for education wherever they want. So the provinces of this area, they have decided to remove entrance exam for Vietnamese students, and you can just apply directly for bachelors with no entrance exam. Chính sách giáo dục của các trường này thì sẽ phụ thuộc theo từng vùng, và rất là may mắn là vùng phía Bắc ở phía Tây của trường Corona, Leon và Salamanca thì những trường đấy, các trường đại học vùng đấy thì sẽ không, học sinh quốc tế sẽ không phải thi đầu vào và họ có chính sách cho các học sinh quốc tế riêng biệt. So if we think about the tuition fees, the universities with no entrance exam are super good because you don't need to take the exam, and the tuition fees, they are really low. We will be talking about tuition fees around 2,000 euros, so that's 50 million Vietnam dong for 1 year. Đó thì với các trường mà không phải thi đầu vào đây và chi phí khóa học cũng khá là rẻ, từ khoảng 2.000 euro cho một năm học, khoảng 50 triệu cho một năm học. The most expensive public universities, obviously, are in Madrid and Barcelona because they are very, very, very famous. So the tuition fees in Madrid and Barcelona are around 8,000 euros per year. Đó, thì hai trường lớn nhất ở Tây Ban Nha là Complutense với cả Barcelona, ở hai thành phố Madrid và Barcelona thì chi phí học tập khá là cao, tầm 8.000 euro, 8.000 euro, tầm 8.000 euro cho một năm học, gần 200 triệu. And then we also have programs, we have masters in English. And masters in English are much easier to find than bachelors in English. Thì hầu hết các cái chương trình học bằng tiếng Anh sẽ là ở tại chương trình thạc sĩ, sẽ nhiều chương trình học bằng tiếng Anh hơn chương trình cử nhân. In the south of Spain, we have the lowest tuition fees. In the south of Spain, the tuition fees for bachelors are around 17 million dong per year. Đó, thì đặc biệt là các cái trường vùng phía Nam thì sẽ có chi phí chương trình cử nhân sẽ rẻ hơn, chỉ tầm khoảng 700 euro thôi, khoảng 15 triệu tiền Việt Nam. So they are very cheap universities, they are very good universities, but you must take entrance exam in the south of Spain. Các trường lớn ở phía Nam thì chi phí học tập rẻ, nhưng mà có một vấn đề là các bạn phải thi đầu vào và phải thi bằng tiếng Tây Ban Nha. However, the entrance exam in Spain has changed this year, and international students, you can choose which exams you want to take for the entrance exam. Thì do chính sách thi đầu vào cho các học sinh quốc tế cũng khác, nên các học sinh quốc tế có thể chọn các cái môn học mà mình muốn thi để vào trường. So which exams do we suggest you to choose if you want to take entrance exam? Obviously, those exams related to science like maths, biology, chemistry, physics, economics. Why? Because numbers are the same in Vietnam and are the same in Spain. So if you are good at maths in Vietnam, the exam in Spain is going to be very easy for you. Đó thì một lời khuyên cho các bạn học sinh mà mong muốn thi kỳ thi đầu vào thì tốt nhất các bạn nên chọn các cái môn học liên quan đến ngành khoa học như môn toán, lý, hóa. Đó, đừng chọn những môn sinh sử địa, nó khó. And also in Spain, we can help you to find preparation courses for the entrance exam. You can start taking these courses 3 or 4 months before the exam. Yeah, and mostly in these courses, they teach you how to understand the heading of the problems. So you deal with the language. Yeah, they teach you how to understand the exam. Yeah, and then when you take the exam, if you choose maths exam, it's very easy for you to succeed. Đó thì các cái chương trình toán lý hóa bên kia thì chương trình nó cũng giống ở Việt Nam thôi, đều là những học như kiến thức như thế, nhưng mà sẽ có một số các kỳ thi cái kỳ luyện cho học sinh để mình học được cái cách đọc đề bài và cũng cách làm bài, thì còn kiến thức thì sẽ vẫn giống nhau thôi.
Now I would like to introduce two types of universities. First, we're going to introduce Complutense University, which is the best university in Spain. And then we will introduce one example of one university with no entrance exam, okay? Thì bây giờ anh sẽ giới thiệu về trường Complutense, trường lớn nhất ở Tây Ban Nha. So, as I told you, this Complutense is the best university in Spain, okay? It is 600 years old and is the biggest university in Spain and the second biggest university in Europe. Đó thì trường Complutense này là trường đại học rất là lâu đời, hơn 600 năm và là trường lớn thứ hai ở châu Âu và lớn thứ nhất ở Tây Ban Nha. This was my first university, and in order to give you an idea, it's like a small city inside Madrid. To go from one faculty to the other, you need to take buses because it's absolutely huge. Thì cái trường đại học này thì như là một thành phố thu nhỏ trong lòng Madrid, tại vì nó rất là lớn nên là mọi người sẽ phải đi bằng xe buýt để vào trong trường. You can find almost any program you want here. All the programs that you can think of, they have them here. But 95% of the programs are in Spanish. Đó thì hầu hết các cái chương trình học mình muốn thì đều có ở trường này, nhưng mà hầu hết sẽ bằng tiếng Tây Ban Nha. 95%. Have you heard about Erasmus scholarship? Các bạn đã có biết về cái chương trình học bổng Erasmus của châu Âu không? Học bổng Erasmus. I will introduce for you. You can find here. It says Erasmus. Erasmus is one scholarship for university students in Europe where you can spend or one semester or 1 year in another university in another country of the European Union. Đó thì Erasmus đây chính là học bổng của châu Âu cho toàn sinh viên, cho chương trình sinh viên trong châu Âu. Và học sinh khi mà có học bổng này có thể học nửa năm ở một trường bên Pháp chẳng hạn, sau đó là chuyển sang nửa năm học trường bên Tây Ban Nha. Đó là một chương trình trao đổi. So the only requirement is that you finish the first year of university and then you can apply in your university to go for one semester or 1 year to another European university. Đó thì với chương trình học bổng Erasmus này thì học sinh chỉ cần học hoàn thành trong 1 năm ở một trường nào trong bất kỳ trường nào trong châu Âu và sau đó có thể chuyển sang một trường khác để mình học tiếp. So you go to another university, you take some credits, some subjects, and then when you come back to your university, you transfer the credits back. Thì nó đại loại là một chương trình mà trao đổi tín chỉ giữa các học sinh mà trong hệ thống Liên minh châu Âu. Well, as you can see here, Spain is the favorite destination for Erasmus students. And within Spain, Complutense is the favorite university for Erasmus students. Đó thì hầu hết các học sinh mà khi được nhận được học bổng Erasmus này thì luôn luôn chọn Tây Ban Nha làm điểm đến học và trường Complutense là một lựa chọn hàng đầu cho các học sinh trong châu Âu. Mostly most European students, they come to Spain because Spain is a good quality system education, because it's very safe, and also because of the party. Going out in Spain is very, very fun. Tây Ban Nha, trường thì nổi tiếng về các cái chương trình hoạt động ngoại khóa cũng như là các hoạt động bên ngoài giữa các bạn bè với nhau. So in this university, as I told you, most of the programs are in Spanish, but the tuition fees are a bit higher because the university is very popular. So for bachelors, it's around 8,000 per year, and for masters, it's around 5,000 euro per year. Chính vì sự nổi tiếng và cũng như là chất lượng tốt nên là học phí sẽ thường cao hơn, khoảng 8.000 euro trong một năm học chương trình cử nhân và 5.000 cho chương trình thạc sĩ. The universities, they also provide you with accommodation, okay? But in my opinion, I was studying in this university when I was 18 and 20 years old. My opinion is that the accommodations these universities offer are a bit expensive. Okay, in Madrid you can find accommodation by yourself around 250 euro. Okay, so my advice is that for the first month you can arrange accommodation with the university, but then when you are in Spain and you make friends and you know more about the country, you can change and find the accommodation by yourself in a flat with more students. It's going to be much cheaper. Đó thì anh Leo cũng đã từng học ở trường này thì anh thấy là cái tiền phí túc xá ở đây nó khá là cao so với học sinh, nên là thường anh ấy sẽ khuyên học sinh là có thể mình ở ký túc xá 1 tháng đầu tiên, sau đó mình chuyển ra ngoài và tìm các cái phí hơn. However, the accommodations that this university offers is dormitory, single room,
everything included around 1,000 euro per year, per month, or otherwise host family around 650, 750 euros. Đó thì ở ký túc xá thì khoảng 1.000 euro mà đã bao gồm tất cả các cái tiền ăn ở cũng như tiền điện nước. But these fees are higher because it's Madrid. Now we will see Coruña. Coruña is much cheaper. Tại vì đây là thành phố Madrid trung tâm nên là thường sẽ đắt hơn. Và đây mình sẽ xem một thành phố khác, thành phố Corona phía Bắc. Yeah. So we also now I will introduce Coruña in comparison to Madrid. So Complutense is super big university, is super good university, and is super expensive university. But Coruña is a smaller university and it has many advantages for Vietnamese students. Đó thì so với trường rất là to lớn của Complutense thì trường Corona có một quy mô nhỏ hơn và phù hợp hơn cho các học sinh Việt Nam. So Coruña, as Luke said, is in the northwest of Spain. Đó thì nó sẽ nằm ở phía Bắc, đông bắc của Tây Bắc của Việt Nam, của Tây Ban Nha, Tây Bắc của Tây Ban Nha. Complutense is 600 years old. Coruña is only 30 years old. Thì trường đại học Corona thì khá là hiện đại và mới, được thành lập khoảng hơn 30 năm. So it's a new university, but it's mostly focused in engineering and business. Trường thì tập trung hầu hết vào các ngành kỹ thuật cũng như là ngành kinh doanh. So the government of this region, they want to attract international students. That is why they support a lot the tuition fees, and the tuition fees are really low in this university. Thì chính phủ ở vùng này thì họ tập trung thu hút các sinh viên quốc tế nên là các cái chi phí cho học sinh quốc tế ở đây rất là thấp, nó từ khoảng 1.400 euro đến 3.000 cho một chương trình cử nhân. Yeah. And also for masters around 2,800 euros. Chương trình thạc sĩ tầm khoảng 2.850 euro cho một năm. So that is the first advantage of this university, the tuition fees. The second advantage, as I told you, is that you don't need to take entrance exam. You just go to the bachelor's you want, as long as there are free seats. Đó thì thứ nhất là chi phí thấp và thứ hai là trường sẽ không phải thi đầu vào cho chương trình cử nhân, và học sinh chỉ cần hoàn thành khóa tiến và có thể vào học trực tiếp cái khóa cử nhân mà mình mong muốn. And the second and the third advantage is that they have bilingual programs, English and Spanish. Và tại trường này thì sẽ có cái chương trình học song ngữ tiếng Tây Ban Nha và tiếng Anh. So this university is a good option to study in both languages if you're interested. Đó thì nếu bạn nào cân nhắc mà muốn học song ngữ thì có thể cân nhắc trường Corona. And what about Coruña? Well, the accommodation is much cheaper than in Madrid. Nhà ở Corona thì sẽ rẻ hơn rất là nhiều so với ở Madrid. Madrid is 5 million people. Coruña is only 300,000 people. Thì ở Madrid khoảng 5 triệu người, ở đây khoảng hơn 300.000 người thôi. So in Madrid, transportation is very expensive. In Madrid, we have 16 metro underlines. So if you want to travel around Madrid, you need to pay for your transportation card, which is around 1.2 million per month. But in Coruña, you can walk everywhere, or you can take buses, which are much cheaper. Đó thì ở Madrid thì có khoảng 16 đường metro line rất là rộng lớn và nhằng nhằng, và bạn sẽ phải trả tiền cho việc di chuyển đấy. Khoảng mua vé tháng chắc khoảng 1,2 triệu. Đó, còn trong khi ở Corona thì bạn có thể đi bộ, thành phố nhỏ hơn, đi bộ đi bus thì chi phí đi lại sẽ rẻ hơn rất là nhiều. Coruña has been in Vietnam. They were in Vietnam last month. They are signing many agreements with Vietnamese universities, so that is why the relationship between Vietnam and Coruña is getting stronger. Thì Corona cũng có một số các cái chương trình trao đổi với cả các trường đại học của Việt Nam, nên là các cái mối quan hệ giữa các trường đại học Corona với trường Việt Nam rất là tốt. Apart from Coruña, we also have these other two universities with no entrance exam, which are very popular among Vietnamese students, Valladolid and Salamanca. Đấy thì có hai trường nữa ở Tây Ban Nha và cũng không phải thi đầu vào và khá nổi tiếng với các bạn học sinh Việt Nam, sang là trường Salamanca và trường Valladolid. Salamanca is, I think, it's the oldest university in Spain. It's super old, and it's very strong for everything related to social sciences and humanities.
Đó thì Salamanca một trường có thể coi là lâu đời nhất ở Tây Ban Nha và họ nổi tiếng với các cái chương trình xã hội học cũng như là humanities, họ làm nhân sự, ngành nhân sự, văn hóa nhân sự. And in Valladolid, we have programs that are very, very interesting for Vietnamese students, like tourism, public relations, and marketing. Đấy thì tại các trường thì có cái ngành học rất là hấp dẫn như ngành du lịch, rồi là ngành marketing, PR. Và học phí tại Valladolid chỉ 25 triệu một năm. Thì học phí ở cái trường đấy khoảng 25 triệu một năm. What about the cost of living in Spain? Well, it depends. There are not the differences, but obviously the main cities, Madrid and Barcelona, they are more expensive than the rest of the country. Đó thì đây có bảng chi phí, thì thường sẽ có sự khác nhau giữa các vùng và những ở thành phố lớn. So we have here three regions of Spain: Madrid and Barcelona, which is the most expensive; Galicia, Coruña in the north, and the south. Đó thì có phía Bắc, trung tâm và vùng phía Nam. And then we have accommodation, food, transportation, and other expenses. Có chi phí nhà ở, thức ăn, chi phí đi lại và các chi phí khác. As I told you, this accommodation is the fee not from the university, but is the fee if you arrange the accommodation by yourselves once you are in Spain. Đây là các cái chi phí nhà ở mà mình tự sắp xếp và mình ở chung chia sẻ với mọi người thì sẽ có các cái chi phí như này. So in Madrid and Barcelona, they are the most expensive. You can find one room in one share apartment around 250 euro. But the north and the south, they are much cheaper. You can find rooms for only 3 million. No? Đó thì ở Madrid thì nó sẽ thường khoảng 250 euro, còn hai vùng khác thì sẽ rẻ hơn, khoảng 3 triệu 150 euro. About food, to tell you the truth, I don't see big differences between supermarkets in Spain and supermarkets in Vietnam. When I go here to Big Mart, when I go to Big C, it's the same as Spanish supermarkets. Đó thì siêu thị ở Tây Ban Nha thì anh thấy là cũng không khác siêu thị Việt Nam, giá cả nó cũng không đắt hơn là mấy. The problem comes when eating out. Eating out in Vietnam is much cheaper than in Spain. Going to restaurants in Spain is super expensive. Đó, sự khác biệt lớn nhất là khi là mình đi ăn ở ngoài thì các nhà hàng ở bên Tây Ban Nha sẽ đắt hơn rất là nhiều so với Việt Nam. Yeah. And then we have transportation. As I told you, in Madrid we have underground, we have railways, we have buses. So transportation in Madrid and Barcelona is more expensive, but in Galicia and the south, that we have buses, is much cheaper. Đó thì các chi phí đi lại ở các thành phố lớn thì bao giờ đắt hơn. Mình phải sử dụng các hệ thống điện ngầm và các cái tàu điện nên là nó sẽ cao hơn so với các cái thành phố nhỏ như Corona, các thành phố Việt Nam. But if you want to travel around Spain for tourism, we also have high-speed trains in Spain. This is very popular. It's a bit expensive, but you can go from Madrid to Barcelona, which is 600 kilometers in 2 hours. Đó thì các bạn cũng nên trải nghiệm cái tàu cao tốc đặc sản của Tây Ban Nha. Đấy thì đây là hệ thống tàu cao tốc rất là hiện đại. Từ Madrid đến Barcelona 600 cây số chỉ mất 2 tiếng thôi. And then we have low-cost airlines like Vietjet or Jetstar, which is very cheap to travel from one city to the other by plane. Đó thì mình có thể có các cái hãng bay nội địa như Vietjet ở Việt Nam bay trong các cái thành phố ở Tây Ban Nha. And finally, we have here other expenses. This is the the biggest difference with Vietnam. Free time and leisure things are much expensive in Spain than in Vietnam. Cinema in Spain is super expensive. Gym in Spain is super expensive. So everything related to your free time is going to be more expensive than in Vietnam. Thì các hoạt động giải trí ở Tây Ban Nha sẽ tiêu tốn nhiều tiền hơn so với các hoạt động giải trí ở Việt Nam. And finally, I would like to introduce what can GC do for you when you decide to go to Spain for your bachelor's, which is basically everything. Đó thì đây là các cái dịch vụ mà bên GSC sẽ hỗ trợ học sinh mà khi học sinh sang Tây Ban Nha. So here in Vietnam, we give you advice about all your study plan when you go to Spain. About the language course, about the bachelor's you're going to take, if you want to take master's, about the accommodation, all the information you need to go to Spain. And then we check your whole application before submitting to the Spanish Embassy for visa. Đó thì ở
Tại Việt Nam thì GSC sẽ tư vấn cho học sinh các cái lộ trình khi mà học tập, như là học ở trường nào, học ngành gì, rồi đăng ký vào trường ở đâu. Đó, và cũng hỗ trợ các cái hỗ trợ visa. So preparing the documents, it can be quite stressful because in the end you will find one application like this full of your documents. Don't worry, we help you with this. We do everything on your behalf. Đó, thì với các cái hồ sơ visa rất là lằng nhằng như thế thì GSC cũng hỗ trợ học sinh kiểm tra và sắp xếp cẩn thận và nộp lên đại sứ quán. Because we cooperate in Vietnam with the Spanish Embassy for events, to promote Spanish language, to promote Spanish culture. We help the Spanish Embassy a lot when choosing the students. So we check their documents very carefully, and when your application arrives in the embassy, for them it's much easier to give you visa. Đó thì GSC thì có mối quan hệ rất là thân thiết với cả đại sứ quán, hỗ trợ thường hỗ trợ đại sứ quán trong việc tổ chức các cái sự kiện. Vậy nên là khi các hồ sơ mà qua GSC thì GSC sẽ hỗ trợ đại sứ quán rất là nhiều trong việc kiểm tra các hồ sơ visa của học sinh và sẽ có khả năng thành công rất là cao. When you get your visa and you go to Spain, you go to the other side, and we keep providing you with services. This is probably the most interesting service for you, which is the service of coordination. When you go to Spain, you have your medical insurance in Spain, and there is also one person in charge of you when you arrive. Đó thì khi mà sang Tây Ban Nha thì sẽ có một người hỗ trợ cho học sinh tại trường. So this person will pick you at the airport, will take you to the accommodation, and will help you with any problem that you might have in Spain. They will help you to open the bank account, that you need a bank account in Spain. They will help you to apply for your residence permit in Spain. They will help you to find entrance exam preparation courses if you want to prepare entrance exam. Đó thì người hỗ trợ sẽ đón học sinh từ sân bay, sau đó về nhà ở, sau đó thì sẽ hỗ trợ học sinh đi làm các cái thẻ cư trú, rồi là cái giấy tờ nhập học, bảo hiểm y tế, rồi hoặc là kể cả những cái chương trình mà học sinh muốn luyện ôn thi để thi kỳ thi đầu vào. And they help you to apply for your bachelor's and to legalize your documents in Spain. Đó thì các cái hồ sơ học tập khi mình cầm sang đó thì sẽ đưa cho người hỗ trợ và họ sẽ làm cái bước xác nhận của Bộ Giáo dục Tây Ban Nha giúp học sinh. If you want to change accommodation and you still don't feel confident in Spanish language, if you want to go to the doctors because you're sick and you are not fluent in Spanish yet, the coordinator will help you every time there is a problem with the language. Đó thì với các cái vấn đề về chủ nhà hay là các vấn đề khi mà mình phải đến bệnh viện mà mình chưa thành thạo tiếng thì người hỗ trợ để đi cùng mình và giúp đỡ mình trong các cái thời gian như thế. Who has been to another country before? Who has been visiting another country outside Vietnam? Có bạn nào ở đây đã từng đi du lịch nước ngoài chưa? Chưa. Ở ngoài Việt Nam. Lao. And did you have any problem to communicate with people in Lao? Em có vấn đề gì khi mà giao tiếp với người Lào không? Chỉ biết xin chào với nói cái kiểu ăn uống luôn tại vì cũng có người bên này. So I have the three. Yeah. But for example, in my case, when I came to Vietnam to work here, I could not speak Vietnamese. Alright, so I also needed one person here to help me at the beginning with the accommodation in Vietnam, when I wanted to go to hospital in Vietnam, when I still go to the bank, Luke needs to come to the bank with me, alright? So, I mean, this is very helpful when you don't speak the language, okay? Thì anh cũng bảo là khi anh sang đây mới đầu tiên thì cũng không biết tiếng, cũng không tìm được nhà, rồi cũng vấn đề khi mà đến bệnh viện thì có một người hỗ trợ thì sẽ là tốt hơn. So, this service is when you cannot speak the language very fluently. After 9 months in Spain, when you are really fluent in Spanish language, the coordinator will just let you go and you will be able to arrange everything by yourselves. But in the beginning, it's really, really useful. Thì sau đó nếu mà khi mà mình có khả năng mà giao tiếp và khi có tiếng Anh tốt rồi thì mình có thể tự giải quyết các vấn đề tự mình giải quyết các vấn đề. Okay, so thank you for listening. This was everything I wanted to tell you about universities and Spain in general terms. But now, please, let's go to ask me questions if you have specific questions about one university, about the country, about the language. Đó thì đấy là tất cả cái thông tin chung nhất về du học Tây Ban Nha. Thì nếu các bạn có cái câu hỏi riêng nào thì có thể đặt câu hỏi luôn. If there is any university that you're interested, we have brochures and you can check the universities also. Đó
nó thì ở đây có các cái thông tin về trường đại học, nếu mà bạn muốn quan tâm về trường đại học nào thì có thể Xong rồi.